Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh Thanh Quang Tây Bắc, nơi lưu giữ và lan tỏa những nét văn hóa đặc sắc của các dân tộc vùng cao. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một trong những biểu tượng nghệ thuật độc đáo của người Tày điệu múa kèn pí lè. Đây không chỉ là một màn trình diễn nghệ thuật mà còn là hơi thở của núi rừng, là tâm hồn của bao thế hệ người Tày được gửi gắm qua từng bước múa, từng tiếng kèn vang vọng giữa đại ngàn. Kênh YouTube Thanh Quang Tây Bắc là một địa chỉ đáng tin cậy cho những ai yêu thích và muốn khám phá văn hóa dân tộc Tày, đặc biệt là nghệ thuật múa và âm nhạc truyền thống. Một trong những nội dung nổi bật của kênh là các video giới thiệu về điệu kèn pí lè, một loại nhạc cụ truyền thống quan trọng trong đời sống tinh thần của người Tày. Giới thiệu về kèn pí lè. Kèn pí lè, còn được gọi là kèn pí hoặc kèn lè, là nhạc cụ truyền thống không thể thiếu trong các nghi lễ, lễ hội và sự kiện quan trọng của người Tày. Theo ông Hoàng Văn Tường, một nghệ nhân tại thôn Làng Chốt, xã Hòa Mạc, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, kèn pí lè có thể tạo ra gần 40 giai điệu khác nhau, phù hợp với từng hoàn cảnh như cưới hỏi, ma chay hay lễ hội. Âm thanh của kèn pí lè được ví như lời tâm tình của con người với trời đất, núi rừng, thể hiện tình cảm sâu sắc và bản sắc văn hóa độc đáo của dân tộc Tày. Video nổi bật từ Thanh Quang Tây Bắc. Kênh Thanh Quang Tây Bắc đã sản xuất nhiều video chất lượng, ghi lại các màn trình diễn kèn pí lè trong các dịp lễ hội và sinh hoạt văn hóa của người Tày. Dưới đây là một số video tiêu biểu. Độc đáo hòa tấu nhạc cụ dân tộc Tày điệu kèn pí lè. Video ghi lại màn hòa tấu kèn pí lè độc đáo, thể hiện sự phối hợp nhịp nhàng giữa các nghệ nhân. Điệu kèn pí lè dân tộc Tày. Sót một đoạn video ngắn giới thiệu về điệu kèn pí lè, mang đến cái nhìn nhanh chóng nhưng đầy đủ về nghệ thuật này. Khám phá thêm, ngoài các video về kèn pí lè, kênh Thanh Quang Tây Bắc còn giới thiệu nhiều nội dung phong phú khác về văn hóa, nghệ thuật và đời sống của các dân tộc vùng Tây Bắc. Bạn có thể truy cập kênh để xem nhiều video ý nghĩa và hay. Nếu bạn quan tâm đến việc tìm hiểu sâu hơn về các điệu múa, nhạc cụ truyền thống hay phong tục tập quán của người Tày và các dân tộc khác ở Tây Bắc, kênh Thanh Quang Tây Bắc sẽ là nguồn tài liệu quý giá và sinh động dành cho bạn.